Có ý gì đây? Không cho tôi đi à? Được thôi. Đây là coi tôi như lương thực dự phòng rồi giấu đi đúng không? Năng lượng thật khổng lồ. Biển tinh thần vốn đã khô cạn, vậy mà lại có cảm giác đói bụng như vừa được ăn no. Dừng lại! Anh bắt tôi tới đây, rồi lại không cho tôi đi. Làm hại bản thân ngay trước mặt tôi. Gì? Dùng đau đớn để giữ mình tỉnh táo. Chẳng lẽ đây thật sự là một giống đực đang rơi vào trạng thái cuồng bạo? Nói trước nhé, tôi cứu anh là để tự bảo vệ lại, rồi đừng có lấy oán báo ơn. Không sao đâu, tôi sẽ nhẹ nhàng thôi, không đau đâu. Bên ngoài thì oai phong như vậy, không ngờ trong biển tinh thần lại yếu ớt. Đáng thương. Đúng là tương phản quá lớn. Đừng động, để tôi chữa trị cho anh thêm lần nữa. Dù cố hết sức, tôi cũng chỉ có thể thanh lọc được từng này thôi. Anh đã lôi tôi tới tận đây rồi. Tôi sờ anh vài cái cũng không quá đáng chứ. Không có người phụ nữ nào có thể từ chối một bộ lông mềm mại thế này. Được rồi, còn sống là tốt. Có điều hình như vừa rồi tôi đã thăng cấp. Phải nói rằng, đúng là ô nhiễm nồng độ cao cấp độ mới hấp thụ có một chút mà đã có cảm giác thăng cấp rõ rệt. Cảm giác bật hắc thế này đúng là sướng quá đi mất. Nếu có thể mang con hổ trắng đó về nhà nuôi nhốt thì còn gì sung sướng hơn nữa. Ngày nào cũng được vuốt bộ lông mềm mại. Đúng là một mũi tên trúng hai đích. Đi nhầm đường rồi. Thứ chúng ta gặp tuyệt đối không phải một dị thú biến dị cấp S bình thường. Thậm chí tôi thấy cấp S chưa chắc mạnh đến mức này. Nó có thể phớt lờ pháo năng lượng cấp A. Đội phi điểu và thương viên hay chiến đội cấp A liên thủ cũng dù chỉ vài giây, nó đã bắt đi một người cái của chiến đội chúng tôi. Anh chắc chắn nó đã bắt cóc cô Ninh Nhiên, chứ không phải giết hại cô ấy. Chúng tôi đều nó rõ ràng đã bắt cô chứ không giết cô ấy ngay tại chỗ. Dù chuyện này nghe rất hoang đường, nhưng tất cả những người có mặt đều có thể làm mạnh hơn dị thú biến dị. Ít nhất phải mời quân đội cử chiến đội cấp SS mới có thể tiến hành khu vực ngoài thành này. Các đội quét dọn đất cũng sắp bị đào sạch rồi. Sao lại có thể ẩn giấu một thứ cấp ngay cả ở khu vực rìa? Bây giờ nói chuyện đó không có ý nghĩa, vẫn còn trong rừng. Cho dù cấp đăng ký cũng không thể xử lý như một vụ mất tích thông thường. Tôi đã báo lên trung tâm bảo vệ người cái và bên quân đội cũng sẽ nhận được thông báo phê duyệt xong. Liệu còn kịp cứu người về không? Vừa rồi cô ấy còn chữa trị cho Thẩm Lạc bọn họ. Cô ấy rõ ràng chỉ đăng ký cấp F, hoàn toàn có thể mặc kệ bọn họ. Cô ấy không phải người cái cấp F bình thường. Các người không thể áp dụng quy trình cứu hộ cấp F thông thường. Cô Tàng Lan, câu đó của cô có ý gì? Hiệu quả chữa trị của cô ấy tốt hơn người cái cấp F bình thường, hoàn toàn đủ điều kiện để xin áp dụng quy trình cứu hộ từ cấp C trở lên. Đều tại tôi không nên dẫn cô ấy đi gặp đội trưởng Giang Chu Xuyên. Đây không phải lỗi của cậu. Nếu muốn chết thì trách tôi. Nếu tôi đến sớm hơn một chút, chúng ta ăn đã có thể rút lui sớm hơn. Thứ đó muốn bắt người đi, chúng ta không ai cản nổi. Vậy nên chúng ta chỉ có thể ngồi đây chờ thông báo sao? Mọi người đều ở đây á? Nhìn tôi làm gì? Có thể rót cho tôi một cốc nước không? Tôi sắp khát chết rồi. Ninh Nhiên, cô có bị thương không? Nó có cắn cô không? Cô chảy máu rồi. Đừng động, để tôi xem. Sao cô trở về được? Nó kéo tôi vào một hang động trong rừng. Sau khi vào trong thì bắt đầu phát cuồng, đập vào tường và mặt đất, tự làm mình đầy máu. Nó không tấn công cô sao? Nếu tôi bị nó tấn công thì còn có thể đứng đây nói chuyện với cô. Hình như con dị thú đó đúng là hơi kỳ lạ. Tôi cứ có cảm giác đã từng gặp nó ở đâu đó. Người trở về là tốt rồi. Nhiên Nhiên, cô có biết cô làm chúng tôi sợ chết khiếp không? Bản thân tôi cũng suýt bị dọa chết. Tôi đổi trạng thái ngay đây, không thể báo mất tích nữa.
Nữ thần Ninh Nhiên, cô thật sự không thấy khó chịu ở đâu chứ? Thật sự không sao, tôi khỏe lắm. Tôi chỉ muốn mau chóng làm xong thủ tục, về nhà tắm rửa một cái. Phí theo đội hôm nay và khoản bồi thường thêm, đội phi điều sẽ thanh toán đủ. Đội thương viêm cũng sẽ góp coi như bồi thường cho sai sót trong công tác cứu hộ. Thế thì ngại quá. Tiền. Bây giờ thứ tôi thiếu nhất chính là từ bốn phương tám hướng đổ về. Đương nhiên rồi, cô đã cứu 2 đội viên cấp A của chúng tôi. Đừng nói là bồi thường, sau này cho dù mời cô đi cùng chúng tôi cũng nên xếp hàng từ trước. Nếu cô đồng ý, đội phi điều lúc nào cũng hoan nghênh cô, đội thường viêm cũng vậy. Giá cả do cô ra, chúng tôi không mặc cả. Có lẽ tôi sắp chuyển nhà rồi, sau này chưa chắc còn ở đây. Tốc độ thăng cấp của tôi quá nhanh, không thể cứ ở đây mãi. Rồi theo chiến đội cấp A như vậy hoàn toàn không đủ. Chuyển nhà, chuyển đi đâu? Chẳng phải cô vẫn muốn ra ngoài thành sao? Tạm thời tôi chưa nghĩ ra sẽ chuyển đi đâu. Tôi muốn hỏi một chuyện. Ở đây có chỗ kiểm tra năng lực tinh thần của người cái không? Tôi muốn đo lại năng lực tinh thần. Cô muốn kiểm tra lại năng lực tinh thần. Dạo này sức khỏe tôi tốt hơn nhiều, năng lực tinh thần cũng tăng lên. Tôi luôn cảm thấy kết quả trước đây có lẽ không chính xác lắm. Tôi quen chỗ đó lắm. Cậu quen cái gì? Ngay đó là đại sảnh kiểm tra dành cho người cái. Tôi từng đi cùng bạn làm thủ tục nên biết hết. Đường đi tôi cũng biết. Tôi cũng đi. Chúng tôi cũng đi. Chúng tôi cũng muốn xem. Tôi chỉ đi kiểm tra cấp bậc thôi, không cần mọi người làm rầm rộ thế đâu. Tôi cũng muốn xem người cái cấp F có thể chữa trị cho giống được cấp A thì dữ liệu tự nhiên tôi hơi hối hận vì đã nhắc chuyện này rồi. Thưa cô, xin hỏi cô cần làm thủ tục trợ tinh thần hay kiểm tra cấp bậc? Tôi muốn kiểm tra lại cấp bậc. Cô Ninh Nhiên, theo hồ sơ, năm nay cô đã hoàn tất đăng ký cấp năng lực tinh thần là F, tình trạng cơ thể là suy dinh dưỡng và tổn thương biển tinh thần nhẹ. Gần đây, biển tinh thần của cô có biến động gì không? Ninh Nhiên bây giờ bồi bổ nên cảm thấy cấp bậc vì vậy muốn kiểm tra lại. Chưa từng có trường hợp như vậy. Đại sảnh của chúng tôi chưa từng phát hiện. Hơn nữa đa số đều được phát hiện khi người cái còn nhỏ, lại còn vừa kiểm tra lại trợ khả năng có sai lệch là cực thấp. Hiếm, không có nghĩa là kiểm tra đi. Cô Ninh Nhiên, mời theo tôi qua đây. Máy móc ở đây không có vấn đề gì chứ? Cô Ninh Nhiên cứ yên tâm, sáng nay chúng tôi vừa hiệu chuẩn, tuyệt đối chính xác. Thấy chưa? Nó bảo gì thì cô cứ làm theo đi. Mất rồi, xem cô giải thích với đế quốc thế nào. Trời đất, cô không sao. Cô còn biến trở lại hình người nữa. Cô không phải đã lén ở trong rừng hút cạn năng lượng của con dị thú cấp S đó. Tôi không bị năng lượng ô nhiễm áp chế. Không bị áp chế. Vậy cô... Nhưng tôi hình như đã được nó chữa trị biến tinh thần một chút. Đi điều tra xem, gần đây trên tinh cầu 74 có đã đăng ký cấp A trở lên nào. Kết quả kiểm tra thế nào? Sao có thể như vậy? Có vấn đề rồi. Không phải máy có vấn đề. Vậy là cơ thể tôi có vấn đề. Không phải ý đó. Cô Ninh Nhiên, kết quả lần này của cô chênh lệch quá lớn so với hồ sơ đăng ký. Tôi cần kiểm tra lại cho cô. Được, vậy kiểm tra lại đi. Cô Ninh Nhiên, cô chỉ cần đặt tay lên bàn cảm ứng số 2. Sau khi đo xong, hệ thống sẽ tổng hợp và đánh giá cấp bậc của cô. Trời ơi, lại là thật. Chẳng lẽ máy này vẫn hỏng sao? Máy móc không thể hỏng được. Chẳng phải chỉ là tăng cấp thôi sao? Đâu phải chưa từng có tiền lệ. Có gì mà phải ngạc nhiên thế? Thế nào rồi? Có phải lúc bị con quái vật đó bắt đi, năng lượng ô nhiễm đã xâm nhập cơ thể không bị tổn thương chứ? Cần dùng thuốc phục hồi trước không? Cô nói gì đi chứ? Cô Ninh Nhiên, rốt cuộc cô ấy bị sao vậy? Cô Ninh Nhiên không sao. Không sao mà cô làm bộ mặt như gặp quỷ thế kia á? Cô Ninh Nhiên, chúc mừng cô. Kết quả kiểm tra lại là cấp B. Cấp B à? Cũng không tệ. Nhảy lên nhiều cấp như vậy một lần, dễ thăng cấp hơn tôi tưởng. Cái gì? Cô nói Nhiên Nhiên là người cái cấp B. Đúng vậy. Đánh giá tổng hợp năng lực tinh thần của cô Ninh Nhiên. Hoạt tính biển tinh thần thuộc nhóm cao trong cấp B. Độ ổn định biển tinh thần, khả năng kháng ô nhiễm. Tôi đã nói mà, có thể chữa trị cho đội viên cấp A thì sao có thể là cấp F được? Chúc mừng cô Ninh Nhiên. Hơn nữa, tôi luôn cảm thấy cô không đơn giản chỉ là suy dinh dưỡng. Tinh thần của cô là tốt nhất tôi từng thấy. Nếu có cơ hội, cô nên đến đế đô để kiểm tra kỹ hơn. Biết đâu sau này còn có cơ hội đạt cấp A. Nếu có cơ hội, nhất định tôi sẽ ăn nhiều hơn. Biết đâu ăn nhiều một chút là lên cấp A thì sao? Nếu không lên được cấp E, chế độ đãi ngộ của người cái cấp A rất tốt, thừa ăn là có thể lên. Đúng đó. Cô sau này cô không thể uống dung dịch dinh dưỡng kém chất lượng, cơ thể vẫn phải bồi bổ thật. Biết đâu sau này thật sự có cơ hội lên cấp A.
Xem ra lần này, đội phi điều chúng ta lợi to rồi. Này, phí theo đội đã thỏa thuận trước. Sẽ không vì tôi đổi cấp mà không trả nữa chứ? Đương nhiên là không. Cô coi tôi là loại người nào vậy? Đội phi điều, chúng tôi sẽ bù đủ mức phí của đội thương viên chúng tôi cho cô. Đội phi điều và đội thương nghiến đều là chiến đội cấp A. Sau này thương nghiến cũng có thể nhận nhiệm vụ giá cả dễ thương lượng. Nguyên liệu cô Ninh Nhiên lựa chọn. Thay đổi cấp bậc cần chính cô xác nhận đăng ký. Sau khi hoàn tất đăng ký, trợ cấp quyền điều trị và khu vực cư trú đều sẽ được điều chỉnh đồng bộ. Khu vực cư trú có thể làm luôn bây giờ không? Sáng lên là tôi sẽ trả lời hắn. Chẳng phải hắn muốn đến thủ đô tinh vậy thì tôi nhất định phải tận mắt xem rốt cuộc anh ta là một con công cao quý hay chỉ là kẻ lừa đảo khoác lông công. Cô có thể nộp đơn thay đổi nơi ở. Người cái cấp B mặc định được phân vào khu an toàn nội thành của tỉnh. Nếu cô muốn, cũng có thể xin căn hộ trung tâm bảo vệ người cái. Tiền thuê sẽ được trợ cấp khấu trừ một phần. Căn hộ độc lập có điều kiện rất tốt. Cuối cùng, cũng không phải ở căn phòng nhỏ cảm giác đó nữa sắp mốc theo luôn. Điều kiện không tệ, có bếp cơ bản, hệ thống nước sạch, hệ thống lọc không khí, cửa sổ bảo vệ cấp 2, còn có một khu trồng trọt nhỏ. Tôi phải làm ngay cái này. Nhiên Nhiên, cô sắp chuyển vào nội thành rồi. Bên khu ổ chuột, tiền thuê tôi đã trả đến cuối tháng. Đồ đạc cũng không nhiều. Nếu hôm nay làm xong thủ tục thì càng tốt. Chúng tôi giúp cô nhé. Tôi cũng đi giúp. Nhà tôi ở không xa khu an toàn đó. Cô Ninh Nhiên cần gì cứ liên lạc với tôi bất cứ lúc nào. Mua sắm, sửa chữa, tôi đều làm được. Giang Chu Xuyên, không ngờ cậu đa năng thế. Ở trường, tôi đạt điểm tuyệt đối trong các môn dành cho bữa ăn dinh dưỡng và bảo dưỡng thiết bị phòng hộ. Tôi đều học qua. Cô Ninh Nhiên, tôi không có ý mạo phạm cô. Chỉ muốn hỏi, có thể để lại phương thức liên lạc không? Sau này nếu cô cần người nấu ăn, tôi có thể đến giúp. Cậu nhóc này thật thà quá. Biết nấu ăn, biết chạy việc, lại còn nhiệt tình. Giữ liên lạc cũng không tệ. Được. Nhưng gần đây tôi khá bận, chưa chắc trả lời kịp. Tôi sẽ không tùy tiện làm phiền cô. Nếu cô đói hoặc chán uống dung dịch dinh dưỡng, chỉ cần gửi tôi danh sách nguyên liệu, tôi có thể đến nấu cho cô. Được. Khi nào tôi sẽ thử tay nghề của cậu. Thay đổi đăng ký mất bao lâu? Thay đổi cấp bậc có thể hoàn tất ngay. Phân nhà ở cần ký xác nhận. Cô Ninh Nhiên, mời đi lối này. Tiểu Hương, chiều nay cô vẫn ở đây chứ? Cô thấy người cái cấp A trở lên nào không? Không, cao nhất chỉ có cấp B. Chị Minh Minh, có chuyện gì xảy ra sao? Tin nhắn từ cấp cao quân đội đang tìm một người cái cấp A trở lên. Đã xuất hiện tại đại sảnh đăng ký của chúng ta vốn đâu có mấy người cái cấp A. Cho dù có, họ cũng chẳng đến điểm đăng ký ngoài thành. Đừng nói linh tinh. Cấp trên đang tìm người rất gấp. Nghe nói là mệnh lệnh do chính thượng tướng Triệt Thương ban bố. Vậy chị Minh Minh mau đi đi. Tôi sẽ đưa vị người cái này đi đăng ký chỗ ở trước. Đăng ký chỗ ở. Vị người cái này hôm nay mới kiểm tra cấp bậc vì suy dinh dưỡng. Trước đây cô ấy được kiểm tra là cấp F. Gần đây bồi bổ tốt hơn. Tôi vừa đích thân kiểm tra lại là cấp B. Bây giờ tôi đưa cô ấy đi đăng ký chỗ ở. Vậy cô mau đi đi. Đừng để vị tiểu thư này phải chờ lâu. Triệt Thương đang tìm người cái cấp A, nhưng nghĩ thế nào cũng chẳng liên quan gì đến tôi. Ngoài đời tôi, từ cấp F lên cấp B. Trên mạng tôi là cấp S, thế nào cũng chẳng dính dáng đến cấp A. Kệ đi, muốn sao thì sao. Chết rồi. Tôi hoàn toàn quên mất. Vị đại lão sói đen đang xin lỗi kia. Trước đây tôi đã làm cô không vui. Quà chưa nhận sao? Hay cô thích loại năng lượng hiếm và trang sức nào khác? Tôi sẽ gửi đến cho cô 3 triệu. Đủ cho tôi ra ngoài thành bao nhiêu lần đây? Đúng là nhìn được mà không lấy được. Đây là nỗi khổ gì trên đời chứ? Cô Ninh Nhiên, chỗ ở mới của cô đã được ghép xong. Cô xem có xác nhận không? Hôm qua tâm trạng không tốt nên không muốn trả lời. Không cần gửi đồ, còn thử dò xét tôi nữa thì tôi sẽ tránh xa. Thôi vậy, tiền của loại đại lão lòng dạ đen tối này. Trước khi tôi lên cấp S, trước khi tôi lên cấp S, quá ngông. Tốt nhất vẫn đừng quá ngông. Sáng mai tôi sẽ trả lời hắn. Chẳng phải hắn muốn đến thủ đô tinh sao? Vậy thì tôi nhất định phải tận mắt xem rốt cuộc anh ta là con công cao quý hay chỉ là kẻ lừa đảo khoác lông công. Ngày mai tìm một đội ra ngoài thành, đào cho hắn một bao đất lọc rồi mang vào thành. Chẳng phải nhỏ bé. Năng lượng ô nhiễm trên người còn có thể chẳng lẽ lại không thanh lọc được đất. Cô Ninh Nhiên, phân bổ chỗ ở của cô đã địa chỉ và quyền truy cập đã gửi đến quang não của cô. Bây giờ cô có thể đến nhận nhà ngay. Nếu còn đồ dùng cá nhân, trung tâm bảo vệ người cái cũng có thể sắp xếp robot vận chuyển. Hôm nay cô có thể dọn vào ở. Vậy, hôm nay có thể việc dọn vệ sinh cơ bản cũng sẽ hoàn tất. Căn hộ độc lập ở vành đai 3 nội thành. Nhiên Nhiên, sau này cô ra ngoài mua đồ cũng tiện hơn nhiều. Bên đó an ninh tốt, lớp lọc không khí cũng mạnh hơn khu ngoài. Buổi tối ngủ cũng yên tĩnh hơn. Vậy tôi về thu dọn đồ trước. Đồ của tôi không nhiều, chắc một chuyến là chuyển xong. Để tôi giúp cô chuyển đồ nhé. Cô Ninh Nhiên, đồ nặng cứ giao cho tôi.
Mọi người đều bị thương, không cần theo tôi vất vả. Tôi về lấy vài cái thùng rồi đi là được. Ôi Nhiên Nhiên, chúng tôi ra ngoài thành mỗi ngày. Quen rồi, tôi rất muốn xem nhà mới của cô ở đâu. Cho tôi đi xem với nhé. Được rồi, vậy đi thôi. Nhiên Nhiên, trước đây cô ở chỗ này sao? Đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó. Căn phòng này thật ra không tệ đến thế. Ít nhất cũng không bị dột. Chủ nhà và hàng xóm cũng phá tốt. Thời tận thế, tôi còn từng ngủ ở bãi chôn xác. Căn nhà này tuy nhỏ và hơi mốc, nhưng an toàn. Tôi thật sự không thấy quá tệ. Bảo sao trước đây cô suy dinh dưỡng? Trước đây cô ăn những thứ này sao? Trước đây tôi nghèo, nhưng bây giờ không nghèo nữa. Sau này, cô đừng uống thứ này nữa. Dinh dưỡng trong bữa ăn rất quan trọng. Tôi có thể mỗi ngày nấu bữa ăn dinh dưỡng cho người cái. Như vậy thật cậu quá. Hơn nữa tôi thường xuyên ra ngoài. Tạm thời không cần đâu. Sau này trong nhà chắc sẽ có rất nhiều bí mật. Sao tôi có thể yên tâm để người khác ra vào phòng mình chứ? Nhưng lát nữa chuyển nhà xong, tôi mời mọi người ăn cơm. Dù trước hay sau tận thế, chuyển nhà vẫn là chuyện lớn. Bây giờ ở tinh tế, tôi chỉ quen có từng này người. Mời mọi người đến nhà ăn một bữa, có vẻ cũng khá hợp lý. Để tôi nấu được không? Nếu cậu muốn nấu thì càng tốt. Tôi phụ trách mua rau. Được. Cứ để tôi thể hiện một phen. Có bếp, có ban công. Nhiên Nhiên, căn nhà này tốt quá. Vậy tối nay mọi người ở lại đây ăn cơm, coi như chúc mừng tân gia. Mọi người muốn ăn gì? Thịt. Thêm chút trái cây đi, nhà mới phải có chút đồ ngọt chứ. Được. Mua chút đồ dễ tiêu hóa. Hôm nay Ninh Nhiên tiêu hao không ít. Có thể mua rau lá, củ quả và cà chua. Cà chua nấu canh khá hợp với người cái. Trái cây à? Được. Vừa rồi con mạnh tay chuyển cho tôi 3 triệu. Đáng ghét, tôi ghét bọn tư bản. Cô Ninh Nhiên, nguyên liệu cô mua đã được giao tới. Xin xác nhận nhận hàng. Được. 8.000 tinh tệ của tôi. Chỉ mua được mấy la rau héo thế này à? Lẩu hôm nay không tệ đâu. Bắp cải trông phá tươi. Cà chua cũng có màu sắc quả cà chua này chín khá ngon. Nấu canh chắc rất ổn. Chỉ cần chỉ số ô nhiễm nằm trong mức có thể ăn được. Mà giá 3.000 tinh tệ. Mọi người gọi thế này là không tệ à? Đúng vậy. Bình thường chúng tôi mua còn không được loại tốt như loại hàng này mà cũng bán 8.000. Ở thời tận thế, mấy quả cà chua này phải bán 8 vạn. Tôi lỡ lời. Bữa tối để tôi xử lý. Đường Tâm, cô có biết ở đâu bán hạt giống cây không? Hạt giống? Cô muốn trồng rau à? Rau này vừa đắt vừa xấu, thà tôi tự trồng còn hơn. Tự trồng sao? Khó lắm. Trước đây tôi cũng từng tự trồng nhiều lần, nhưng đều thất bại. Hạt giống còn chẳng nảy mầm. Tại sao? Vì phần lớn đất bề mặt tinh cầu, đất ít ô nhiễm có thể dùng để trồng trọt. Đều bị Viện Khoa học và các nông trường lớn đất đã thanh lọc mà người thường sản xuất trồng ra cây cực kỳ thấp. Hơn nữa, đất thanh lọc dùng vài lần là phải xử lý lại. Nếu không cây sẽ không mọc lên cũng dễ bị nhiễm ô nhiễm. Nếu là đất ô nhiễm thì sao? Cô đừng làm bậy. Đất ô nhiễm đưa vào thành phải khai báo và kiểm tra. Nhiên Nhiên, nếu cô thật sự muốn trồng, tôi giúp cô hỏi thử. Tôi thử mua xem còn đất ô nhiễm. Cô tuyệt đối đừng tùy tiện mang từ ngoài thành vào. Tôi chỉ hỏi cho biết thôi. Mọi người đừng căng thẳng thế. Ngày mai tìm một đội ra ngoài thành, đào một bao đất, thanh lọc xong rồi mang vào thành, chẳng phải năng lượng ô nhiễm trên người giống đực. Tôi còn thanh lọc được, chẳng lẽ lại sợ không thanh lọc nổi đất ô nhiễm? Hào phóng vậy sao? Tôi ăn thịt thì cũng phải để người đào thịt giúp tôi có miếng canh. Hơn nữa, đội trưởng Minh vừa nói không tranh, tôi cũng không thể để anh làm. Điều kiện bản thân rõ ràng không tốt đến mức phải tự ra ngoài thành. Hào phóng chia sẻ đất ít ô nhiễm quý như vàng. Phóng khoáng đó đúng là đáng yêu đến mức phạm quy. Cô Ninh Nhiên, cô thật sự không định nghỉ ngơi sao? Hôm nay, trạng thái của tôi rất muốn đăng ký ra ngoài thành. Thật ra, cô có thể nhận thêm vài khoản trợ cấp. Như vậy sẽ không phải chạy ra ngoài. Tôi thích tự lực cánh sinh hơn. Hôm nay tôi muốn tìm một đội cấp cao hơn để ra ngoài thành. Đội cấp cao hơn? Ví dụ cấp S hoặc SSS. Hôm nay có 2 chiến đội công khai tuyển người cấp B. Giá trả rất cao. Phí theo đội cơ bản gấp 3 lần chiến đội cấp A. Phí xoa dịu sau chiến đấu tính riêng. Quả thật rất cao.
Còn có một chiến đội cũng mở vị trí cho người cái cấp B. Nhưng giá không cao Thông bằng tin hai cơ đội bản kia. của đội đó thế nào? Đội trưởng là một giống đực cấp SS tên Tinh Uyên. Anh ta là một trong những chiến lược đăng ký cao nhất. Có điều trên tinh cầu 74 có rất ít người cái có thể so dịu anh ta. thỉnh thoảng cũng phải dẫn theo người đội cái chỉ là cấp để B. chăm sóc đội viên. Chọn đội cấp S này đi. Cô không phải đang thiếu tiền sao? Nếu thiếu tiền, theo lý thì chọn hai chiến đội cấp S sẽ hợp lý hơn. Đúng là thiếu tiền. Nhưng đi sâu vào trong tìm chút đồ đáng giá thì chẳng phải cái gì cũng có Cô sao? Ninh Nhiên, Ngoài thành đã bị ô nhiễm hoàn toàn. Muốn tìm thực vật ít ô nhiễm rất khó. Nhỡ đâu tìm được thì sao? Được rồi, tôi đăng ký giúp cô ngay. Lục Sướng, đây là cô Ninh Nhiên, người cái cấp B, hiện biển tinh thần ổn định, khả năng kháng ô nhiễm, ưu tú. Chào cô Ninh Nhiên, tôi là Lục Sướng, phó đội trưởng chiến đội U Minh. Đội trưởng bảo tôi đến đón cô. Làm phiền rồi. Đã đón được người. Báo cáo đội trưởng, cô Ninh Nhiên đã đến. Hai chiến đội cấp S bên cạnh cao hơn chúng tôi nhiều. Vì sao cô Ninh Nhiên lại chọn đội U Minh? Đội của các anh cấp cao hơn. Theo các anh, tôi có thể đi sâu hơn. Tiền thể tôi cũng muốn thu thập một ít thực vật và đất. Thực vật và đất? Đúng vậy, cô Ninh Nhiên. Khu vực ngoài thành này bị ô nhiễm rất nặng, khả năng đào được đất ít ô nhiễm rất thấp. Cô đào đất là muốn trồng thứ gì sao? Đúng, tôi muốn thử xem. Tôi biết một người rất thích nghiên cứu đất. Trong tay anh ta có không ít đất đã giá hơi đắt. Nếu cô muốn, tôi có thể giới thiệu cho cô. Cảm ơn, nhưng tôi thích tự mình đào hơn. Được thôi. Nếu cô Ninh Nhiên đào được đất ít ô nhiễm tốt, nhớ bán cho tôi một ít nhé. Nửa giờ nữa, chỉnh trang xuất phát. Hôm nay, chúng ta tiến vào dọc theo rừng cổ vương Hắc Đằng. Cô Ninh Nhiên, cô còn thích nghi chứ? Thể lực của cô tốt hơn tôi tưởng nhiều. Tôi cứ nghĩ một người đi vài bước là đã than trời rồi, không giống những tiểu thư yếu ớt tôi từng gặp ở đế đô. Nếu không phải cô chỉ là người cái cấp B, hơi động lòng rồi. Người cái cấp B căn bản không thể so dịu. Một giống đực cấp sau này chỉ có một con đường là đi đến cô đúng gu của tôi. Dù có phát cuồng, tôi cũng sẽ không nỡ ra tay với cô. Nếu rút hết năng lượng ô nhiễm ra, nơi này đúng là đất trồng tự nhiên tuyệt vời. Cô Ninh Nhiên, đây là khu vực ô nhiễm nặng nhất trong rừng. Tôi biết, nhưng tôi cảm thấy bên dưới có đất ít ô nhiễm. Tại sao? Có lẽ là trực giác. Chẳng lẽ tôi có thể nói vừa rồi tôi đã lén hút sảnh cho tôi đào bên dưới rồi sao? Anh không tin bên dưới có đất ít ô nhiễm sao? Vậy mà vẫn theo tôi làm để người cái vất vả thế này không phải phong cách của giống là hồi đi học. Tôi từng là giống đực đạt điểm xuất sắc mọi môn. Nói trước nhé, đây là chỗ tôi phát hiện. Nếu đào lên rồi anh bảo thuộc về chiến đội U Minh, tôi sẽ nằm xuống đây ăn vạ anh ngay. Yên tâm, tôi chỉ giúp, không cướp đồ của cô. Cô phát hiện, tôi chỉ phụ trách thu hoạch thuộc quyền xử lý của cô Ninh Nhiên. Vậy làm phiền đội trưởng Minh, cứ đào xuống theo chỗ tôi vừa chỉ là được, đừng đào lệch. Cô Ninh Nhiên, đúng là một cô gái thích săn tìm kho báu. Đội trưởng, thử xúc một nhát ở đây. Đất này đủ màu mỡ, trồng cây rất thích hợp. Đội trưởng Minh, tiếp tục đào xuống đi. Được. Tôi muốn xem thử trực giác của cô Ninh Nhiên qua bên trái một chút. Chỗ đó trông cẩn thận hơn. Đừng để đất ô nhiễm phía trên lẫn vào. Đủ rồi, nhiều hơn tôi cũng khó mang. Phần còn lại tôi tìm thùng đựng giúp cô mang về. Hào phóng vậy sao? Tôi ăn thịt thì cũng phải để người đào thịt giúp tôi có miếng canh. Hơn nữa, đội trưởng Minh vừa nói không thể để anh làm không công. Điều kiện bản thân rõ ràng không tốt đến mức phải tự ra ngoài thành. Vậy mà vẫn hào phóng chia sẻ đất dáng vẻ phóng khoáng đó. Như vàng. Sao vẫn còn đất ít ô nhiễm? Đất thì có rồi, nhưng cô không thấy đất để trồng đã có, mà vẫn còn thiếu thứ để trồng xuống đất sao? Ý anh là hạt giống. Trồng bằng hạt giống chậm quá. Cây không trồng từ hạt giống thì còn có thể trồng từ...
Cô gọi thứ này là một chút đồ à? Đừng dọa nó, tôi còn chưa hái quả. Việt quất, lại là Việt quất. Nơi này mà có thể mọc ra Việt quất sao? Cô Ninh Nhiên, cô chắc mình là người cái, chứ không phải một con thú nhỏ chuyên săn kho báu chứ. Cẩn thận. Rắn tiền binh cấp S có độc. Đội trưởng, mau tránh ra. Không kịp rồi. Cô đưa anh ấy lùi lại. Chủng tộc của tôi đặc biệt, không phải người kia cấp A bình thường có thể xoa dịu. Nhiều năm nay đều dựa vào thuốc ức chế độc của con rắn cấp S vừa rồi đã hoàn toàn kích phát năng lượng ô nhiễm. Tôi là mất kiểm soát rồi. Không ngờ lại đột ngột như vậy. Đúng là thế sự vô thường. Để tôi thử. Ninh Nhiên, buông tay. Cô Ninh Nhiên, cô đừng chạm vào đội trưởng. Anh ấy là cấp SS, hơn nữa còn là giống được biến dị với cấp SS bình thường. Anh ấy vừa bị trúng độc. Đừng ồn nữa. Cứ tiếp tục thế này anh ấy sẽ chết. Để tôi thử. Ninh Nhiên, buông tay. Anh đã giúp tôi đào đất. Lần này cũng là vì tôi mà bị cắn. Tôi không thể trơ mắt nhìn anh ở đây biến thành bướm rồi bay đi được chứ. Cứ để anh ấy dãi như thế thì căn bản không thể thanh lọc. Ninh Nhiên, tôi không phải cấp SS bình thường. Cô cưỡng ép chữa trị cho tôi. Tinh thần của cô sẽ sụp đổ. Rút năng lực tinh thần của cô ra đi. Người ở thế giới này thật cố chấp. Đã mất công giải thích, thà trực tiếp ra tay còn hơn.